Con đã bao giờ nhìn thật sâu vào đôi bàn tay của cha và tự hỏi trong đó đã có bao nhiêu vết thương lặng thầm chưa? Ngày con cất tiếng khóc đầu đời, cha lặng lẽ đứng ngoài phòng sinh, đôi mắt đỏ quạnh, vừa lo cho mẹ, vừa thương cho con. Từ khoảnh khắc ấy, cha không còn sống cho riêng mình nữa. Cha bắt đầu sống vì con. Cha không nói nhiều, nhưng từng bước chân lam lũ của cha là một bài học lớn không lời. Khi cha cúi lưng giữa nắng gắt, đó không chỉ là lao động, mà là một lời hứa thầm lặng. Cha sẽ cố gắng đến hơi thở cuối cùng để con được bình yên. Khi cha từ chối mua cho mình một bộ quần áo mới, nhưng lại mỉm cười mua cho con chiếc áo đầu tiên đến trường, đó không phải là hy sinh nhỏ bé, đó là cả trái tim của cha. Có những đêm cha không ngủ, nằm nghe từng nhịp thở của con, dõi theo từng cử động nhỏ, như sợ con lạnh, sợ con đau. Con lớn dần, bước ra thế giới với bao ước mơ, còn cha lùi lại phía sau, đứng ở ngưỡng cửa, nhìn theo con bằng ánh mắt lặng im mà chứa đầy thương yêu. Đó là tình thương không điều kiện, không đòi hồi đáp, không mong báo ơn. Trong kinh điển, Đức Phật dạy, ơn cha là một trong những ân đức lớn nhất của đời người. Công cha như núi Thái Sơn, bởi tình thương ấy chưa từng lay chuyển. Dù con vấp ngã, dù con sai lầm, cha vẫn mở rộng vòng tay và nói một câu rất khẽ, nhưng đủ làm tan chảy cả đời người: về nhà đi con. Có khi cha không nói ra, nhưng từng giọt mồ hôi của cha chính là những bài kinh vô tự. Cha dạy con bằng im lặng, nhưng đó là thứ I am lặng, đậm màu trí tuệ. Dạy con đứng dậy, dạy con chịu trách nhiệm, dạy con biết thương người như cha đã thương con. Nếu hôm nay con còn cha, xin hãy trân quý từng khoảnh khắc, hãy nói lời cảm ơn khi còn kịp. Bởi chỉ cần một ngày cha nằm xuống, bầu trời trong con sẽ mãi mãi không còn như trước. Và nếu cha đã đi xa, con đừng nghĩ là cha mất. Trong giáo lý Phật giáo, không có gì thật sự mất đi. Tình thương của cha vẫn tiếp tục ở lại, trở thành ánh sáng nâng đỡ con trên từng bước đường đời. Mỗi khi con mệt, chỉ cần nhắm mắt lại, hình bóng cha sẽ hiện lên, dịu dàng như một lời nhắc: con không cô đơn, cuộc đời vô thường, nhưng ơn cha là điều bất biến. Nếu con đang nghe những lời này và trái tim bỗng trùng xuống, đó không phải là buồn, đó là sự thức tỉnh, là khoảnh khắc con nhận ra mình có một nơi để trở về bằng cả trái tim. Cuối video, xin gửi đến con một câu để đánh thức lòng biết ơn. Cha là bóng núi che chở đời con, còn con là hơi ấm khiến cuộc đời cha có ý nghĩa. Nếu con muốn tiếp tục lắng nghe những câu chuyện chữa lành, những lời dạy sâu sắc để nuôi dưỡng đạo hiếu và tỉnh thức mỗi ngày, hãy ở lại cùng Tâm An Phật Ngôn. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.